Rồi giao lô anh em, một củ dúi mới được khai thác dê nha anh em nha. Này là một cái củ nha. Cái củ này em đo cái hoa hành bao vòng đây là nó 38 nha. Còn cái chiều cao từ đây lên kia là nó 30 nha. Củ rất là đẹp luôn, rất là liền lạc luôn anh em. Nè, đầu cái một đầu thôi nha. Đây là cái củ nha anh em nha. Đó. Củ dúi rất là ok luôn anh em. Củ rất là liền lạc luôn, không có tí vết cắt luôn nha. Củ dúi quá là đẹp luôn.